Những điều không thể bỏ qua khi lái xe trời mưa. Thứ nhất, giảm tốc và giữ khoảng cách. Đi chậm và giữ khoảng cách xa hơn bình thường để có thời gian xử lý những tình huống bất ngờ xảy ra. Thứ hai, tránh phanh gấp và đánh lái gấp. Tránh thao tác mạnh và đột ngột bởi vì đường trơn, dễ mất kiểm soát. Thứ ba, không cố lái qua chỗ ngập. Không nắm rõ độ sâu, tốt nhất nên tránh hoàn toàn. Xe có thể bị hư hỏng nặng nếu nước vào khoang động cơ. Thứ tư, kiểm tra lốp và phanh thường xuyên. Hãy đảm bảo lốp không mòn và phanh hoạt động hiệu quả để tránh tình trạng va chạm khi trời mưa. Chúc anh chị sẽ có những hành trình an toàn trên chiếc xe của mình.